Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Tính đến thời điểm mình làm video này, tức là sau 8 thế hệ của Pokemon, thế hệ thứ 3 vẫn là thế hệ duy nhất giới thiệu đến với người chơi tận 2 Pokemon Á Thần. Trong số khám phá Pokédex lần trước, mình đã cùng các bạn tìm hiểu về một trong 2 Pokemon Á Thần của vùng đất Hoenn là gia đình nhà Salamence. Nên tất nhiên, trong số lần này, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về Pseudo Legendary Pokemon còn lại của Gen 3, gia đình nhà Metagross và các dạng tiền tiến hóa với số thứ tự Pokédex lần lượt là 374, 375 và 376. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Pokédex number 374, Beldum. Beldum có hình dáng khá là kỳ dị, một thân hình dài nhưng không có tay và không có chân, một cái đầu hình tròn với một con mắt lớn màu đỏ. Phía cuối thân có 3 chiếc móng vuốt trắng sắc nhọn, còn lại thì toàn thân được bao phủ bởi một màu xanh kim loại khá lạ mắt. Nhìn sơ qua thì Beldum có hình dạng như một bộ phận khớp nối nào đó, hoặc nhiều người còn nói vui là Pokemon này nhìn như là một phích cắm điện. Nhưng nói chung, Beldum là một khối kim loại vô cùng rắn chắc. Tuy chỉ dài khoảng 0,6 mét nhưng có thể nặng đến 95,2 kg. Nhìn Beldum có phần hơi công nghiệp và máy móc như vậy là cũng vì theo những nguồn tin uy tín, Pokemon này thực chất là một Pokemon người máy nhưng vẫn có linh hồn, sự sống và một hệ thống thần kinh cực kỳ phức tạp và phát triển. Nhờ đó, bên trong Beldum còn là một nguồn sức mạnh tâm linh đang đợi ngày được bộc phát. Đồng thời, trí tuệ của Pokemon này cũng chưa được phát triển hết mức dù có tiềm năng rất lớn. Dù là máy móc, nhưng Beldum cũng phải tự tìm thức ăn để có thể tồn tại. Thức ăn chính của loài này là những vụn kim loại. Dù không có miệng, không tay, cũng không chân, nhưng nhờ có các tế bào nam châm, Beldum sẽ có thể tự hút các vụn kim loại vào cơ thể mình để hấp thụ cũng như là tái tạo cơ thể. Và cũng vì các tế bào cơ thể là nam châm, nên Beldum là một bậc thầy trong việc điều khiển từ trường. Pokemon này sử dụng từ trường trong mọi việc. Ngoài hấp thụ thức ăn, từ trường giúp cho Beldum có thể di chuyển từ chậm đến cực nhanh. Từ trường giúp cho Beldum có thể giao tiếp với đồng loại xung quanh. Đôi khi, từ trường cũng giúp cho Beldum có thể hút đối thủ về phía mình để rồi gây sát thương. Hoặc trong trường hợp tức giận, Beldum cũng có thể sử dụng từ trường cực mạnh để phá hủy các thiết bị điện tử xung quanh. Đó là một số thông tin căn bản về Beldum mà chúng ta biết được. Nhưng sự thật thì đây là một Pokemon khá đặc biệt và còn nhiều điều khó hiểu mà chúng ta vẫn chưa có câu trả lời. Beldum đôi khi còn tụ tập thành bầy, giao tiếp và kết nối với nhau để có thể di chuyển một cách đồng bộ. Tuy nhiên, loài Pokemon này vẫn được xếp vào nhóm các Pokemon cực kỳ quý hiếm trong tự nhiên. Nơi dễ bắt gặp Beldum nhất chắc chắn là những vùng địa hình đất đá, nơi có những mỏ kim loại, vì như đã nói, kim loại chính là thức ăn chính của loài này. Nói về chỉ số sức mạnh của Beldum thì khả năng chiến đấu của Pokemon này phải nói là tạ cực nặng. Từ khi được giới thiệu ở thế hệ thứ 3 cho đến thế hệ thứ 7, Beldum chỉ có thể học được duy nhất một chiêu thức là Takedown, không học được TM và cũng không học được HM. Để so sánh thì độ phế của Beldum từ Gen 3 đến Gen 7 chắc chỉ hơn Magikarp một chút. Còn sang đến thế hệ thứ 8, chiêu thức duy nhất Beldum có thể tự học được còn bị rớt xuống thành Tackle. Nhưng gỡ gạc lại thì Beldum đã có thể học được 3 chiêu từ TR, nhưng tạ thì vẫn rất tạ. Vì vậy mà dù cho được mang song hệ thép và siêu linh khá tốt, cũng như là có một bộ chỉ số cũng không phải dạng vừa ở cấp tiến hóa đầu tiên, nhưng Beldum thực sự vẫn là một cục kim loại nặng vô cùng thô mà người chơi sẽ phải tốn công rèn luyện và mài dũa. Pokédex number 375, Metang. Cũng may mắn cho các trainer khi cục tạ vàng Beldum tiến hóa khá nhanh. Chỉ cần đạt level 20, Beldum sẽ có thể tiến hóa thành Metang. Metang có hình dáng của một chiếc đĩa bay UFO với 2 mắt đỏ cùng những chi tiết gai nhọn màu trắng. Đặc biệt nhất là ở cấp tiến hóa này, Metang sở hữu 2 cánh tay với hình dáng giống hệt với Beldum. Thực chất, Metang được cho là kết quả của sự kết hợp giữa hai Beldum với nhau nhờ từ trường. Hệ thần kinh phức tạp của hai Beldum cũng sẽ có sự liên kết, giúp cho sức mạnh siêu linh của Metang được phát triển mạnh mẽ hơn và có thể bộc phát ra ngoài.
Metan giờ đây đã có thể sử dụng sức mạnh siêu linh để chiến đấu. Cộng thêm cánh tay to, được cho là có thể xé nát mọi loại kim loại. Metan có thể nói là mạnh một cách toàn diện. Sức mạnh từ trường cũng là thứ mà Metan được tăng khá đáng kể. Nhờ đó, Pokemon này có thể di chuyển với tốc độ lên đến 100 km/h. Vừa mạnh, vừa nhanh, Metan giờ đây cũng hóa thành một kẻ săn mồi đáng sợ. Con mồi ưa thích của Metan là Nosepass, vì Metan rất thích từ trường phát ra từ Pokemon hệ đá này, cũng như là những phần kim loại trên người Nosepass. Tuy gần như mọi thứ đều phát triển và tiến hóa khi trở thành Metan, nhưng có vẻ vì sự liên kết giữa hai Beldum vẫn chưa đạt được độ đồng nhất cần thiết hoặc thiếu một chất xúc tác nào đó, nên theo một số nghiên cứu, trí thông minh của Metan vẫn chỉ ngang với một Beldum. Nhưng ai nói gì thì nói, mình vẫn thấy Metan thông minh hơn Beldum rất nhiều, vì Metan có thể tự học được rất nhiều chiêu thức, chứ không phải là một chiêu duy nhất như Beldum. Bể chiêu thức học được thông qua TM, TR hay HM cũng là rất ấn tượng, nên mình thấy rõ ràng Metan thông minh hơn hẳn Beldum. Bộ chỉ số sau khi tiến hóa của gia đình nhà này tăng rất đồng đều, mỗi chỉ số đều được cộng thêm 20 điểm. Metan có khả năng chống chịu khá đáng nể nhờ có chỉ số HP và Defense tốt, cùng một song hệ ít bị khắc chế. Cộng thêm chỉ số Attack đạt 75 điểm, nên những lần Pokemon này phản công sẽ là những lần đối thủ phải khiếp sợ. Dù vậy, có một điểm lưu ý là ở thế hệ thứ 3, thế hệ mà gia đình Pokemon này được giới thiệu, thì các chiêu thức cùng hệ siêu linh đều sẽ là những chiêu thức tấn công đặc biệt, nên Metan sẽ không phát huy được hết sức mạnh siêu linh của mình. Nhưng từ thế hệ thứ 4 trở đi, nhờ có thể học được Gen Headbutt, nên Metan có độ cover rộng hơn và tốt hơn rất nhiều. Nhìn chung thì như đã nói, dù cho bộ chỉ số mạnh về khả năng phòng thủ, nhưng Metan là một Pokemon tấn công rất mạnh. Pokédex number 376 Metagross. Tiếp tục phát huy ưu điểm tiến hóa nhanh, chỉ cần Metan đạt được level 45, Pokemon này sẽ tiến hóa thành Pokemon Á Thần Metagross. Cơ thể phát triển to lớn hơn nhưng vẫn là hình dáng của một chiếc đĩa bay. Vẫn là đôi mắt đỏ nhưng ánh nhìn đã trở nên sắc lẹm hơn và hung dữ hơn. Một chi tiết chữ X màu xám lớn ngay trước mặt càng tăng thêm độ hung tợn của Pokemon này. Đặc biệt hơn nữa là từ hai cánh tay, Metagross giờ đã thay đổi và có đến 4 cái chân với hình dáng của Beldum. Và đúng như vậy, Metagross là sự kết hợp của hai Metan, hay nói cách khác là sự hợp nhất của 4 Beldum. Vì vậy mà có thể xem Metagross sở hữu đến 4 bộ não. Khác với Metan, Metagross đã có thể liên kết và phát huy hết khả năng của 4 bộ não siêu việt trong người, nên Pokemon này được đánh giá là một trong những Pokemon thông minh nhất trên thế giới, thậm chí là còn thông minh hơn cả một chiếc siêu máy tính. Metagross có thể giải quyết những thuật toán phức tạp một cách đơn giản, qua đó có thể phân tích và tính toán được mọi nước đi của đối thủ. Và tất nhiên, sức mạnh thể chất lẫn sức mạnh siêu linh của Pokemon này cũng lại càng được tăng mạnh, giúp cho Metagross là một cái tên rất khó để bị đánh bại. Với trí thông minh của mình, nên ngoài môi trường đất đá hay các hầm mỏ kim loại, Metagross cũng thường xuyên chọn môi trường núi tuyết lạnh giá làm khu vực sinh sống, vì Pokemon này nhận biết được rằng sức mạnh từ trường sẽ còn mạnh lên rất nhiều khi ở vùng có nhiệt độ thấp. Từ tổng chỉ số căn bản là 420 khi còn là Metan, tăng 180 điểm để lên thành 600 điểm sau khi tiến hóa. Metagross đã quyết định tăng chủ yếu vào chỉ số Attack để chỉ số này giờ đây trở thành cao nhất với số điểm là 135. Chỉ số được tăng nhiều tiếp theo là Special Attack lên thành 95 điểm. Có vẻ Metagross đã quyết tâm thay đổi để trở thành một Pokemon tấn công cực mạnh. Ngay cả ở trong thế hệ thứ 3 hoặc là trong những thế hệ sau này, dù cho các chiêu thức của hệ siêu linh đa số là những chiêu thức tấn công đặc biệt, thì các trainer của Metagross cũng không việc gì phải ngại cho Pokemon này sử dụng, khi công đặc biệt vẫn phải nói là đủ dùng. Còn về công vật lý thì thôi, chắc không cần phải nói. Với Metal Claw hay Bullet Punch thì cũng đủ để Metagross tiễn nhiều đối thủ lên bảng, chứ đừng nói gì đến dùng những chiêu thức như Iron Head, Gen Headbutt, Earthquake, vân vân. Nhưng nói như vậy không có nghĩa là Á Thần này quên cải thiện khả năng phòng thủ của mình, khi defense căn bản của Metagross cũng đạt con số ấn tượng 130. Và ở thế hệ thứ 8, Metagross còn học được cả Body Press, nên nếu đi chung với Iron Defense thì các đối thủ của Á Thần Gen 3 cứ phải gọi là xác định. Chỉ đáng tiếc khi tốc độ của Metagross khá là lưng chừng hạnh phúc. Tệ hơn nữa, khi qua đến thế hệ thứ 8, Á Thần của Gen 3 đã không còn học được chiêu thức Rock Polish. Và có lẽ cũng vì điều này mà hiện tại, vai trò của Metagross trong các đội hình PvP hay VGC là không rõ ràng và cũng khá kén người dùng. Với song hệ thép và siêu linh, các hệ khắc chế được Metagross
có thể nói là rất phổ biến trong các giải đấu hiện nay. Những Groudon, Shadow Rider Calyrex, Salamence, Charizard, Yveltal, Galarian Moltres. Những cái tên xuất hiện rất nhiều trong meta hiện nay đều là những mối hiểm họa thật sự đối với Metagross. Vì vậy mà tỷ lệ xuất hiện của Metagross trong VGC đang khá là thấp. Nhưng nếu các trainer có một chút liều lĩnh, Metagross sẽ mang lại một sự cover khá là chất lượng. Hãy cùng nhìn qua cách xây dựng Metagross phổ biến nhất trong VGC hiện nay. Nhìn qua thì có thể thấy nhờ sự hỗ trợ của Assault Vest nên Metagross sẽ đóng vai trò là một tanker có khả năng chống chịu toàn diện. Nhưng item này lại lấy đi khả năng setup của Metagross nên á thần này sẽ phải dồn hết bộ chiêu vào mặt trận tấn công. Iron Head, Ice Punch, Thunder Punch và Stomping Tantrum có một độ bao phủ rất tốt, đặc biệt là với Ice Punch và Thunder Punch. Đây là hai chiêu thức mà Metagross có thể sử dụng để khắc chế rất nhiều những cái tên trong team nắng và team mưa, nên á thần này sẽ là một đồng đội rất đáng tin cậy. Sở hữu Ability Clear Body cũng là một điểm cộng của Metagross khi Pokemon này sẽ không sợ những cái tên có Intimidate. Nhưng như đã nói, sử dụng Metagross trong các giải đấu hiện nay có thể xem là một hành động liều lĩnh vì những cái tên có khả năng khắc chế được á thần này đang được sử dụng rất nhiều và đa phần trong số đó đều có tốc độ cao hơn và mạnh về công đặc biệt, những điểm yếu chí mạng của Metagross. Mega Metagross. Metagross dường như đang bị đánh giá thấp ở thời điểm hiện tại, nhưng ở thế hệ thứ 6 và 7, thời điểm á thần này vẫn còn được sử dụng khả năng tiến hóa Mega thì chẳng ai dám xem thường Metagross cả. Khi tiến hóa Mega, Metagross nhìn chẳng khác gì một cỗ máy chiến đấu hạng nặng. Chi tiết chữ X xám trước mặt trở nên to ra và chuyển thành màu vàng. Các chi tiết gai xuất hiện nhiều trên phần thân và còn có thêm một chiếc gai to sắc nhọn ngay dưới cằm. 4 chân của Mega Metagross trở thành 4 cánh tay to lớn và cơ bắp hơn. Móng vuốt cũng phát triển một cách đáng sợ. Phía sau Pokemon này còn có thêm 4 chân phụ nhỏ với hình dáng của Beldum. Vẫn tiếp tục là sự liên kết. Mega Metagross được cho là sự kết hợp của một Metagross, một Metang và 2 Beldum. Tổng cộng là có đến 8 bộ não, 8 chiếc siêu máy tính đang được tích hợp cho một cá thể. Gọi Mega Metagross là một siêu thiên tài thì cũng chẳng sai. Mà đã là thiên tài thì sẽ chẳng bao giờ chấp nhận thất bại. Á thần Gen 3 khi ở hình dạng này có tỷ lệ chiến thắng gần như là tuyệt đối, dù cho đối thủ có là những cái tên khủng khiếp đến đâu. Ngay cả khi thấy khả năng thua cuộc của mình đang tăng lên, Mega Metagross sẽ dùng móng vuốt để giữ chặt lấy đối thủ, làm cho 8 chiếc siêu máy tính trong người hoạt động hết công suất và phát nổ, khiến cho cả bản thân và đối thủ mất khả năng chiến đấu để không phải mang tiếng là thua trận. Nhưng trường hợp như vậy rất ít khi xảy ra với Mega Metagross vì sức mạnh của Pokemon này là quá lớn. Sự liên kết của nhiều Beldum như vậy giúp cho sức mạnh siêu linh và từ trường của Mega Metagross được tăng vượt bậc. Mega Metagross giờ chẳng cần phải di chuyển trên mặt đất mà có thể hoàn toàn lơ lửng trên không, dù cho Pokemon này nặng đến gần 950 kg khi ở hình thái Mega. Một pha tỏa nhẹ sức mạnh siêu linh ra bên ngoài cũng đủ để Mega Metagross đẩy văng các Pokemon xung quanh ra xa. Còn 4 cánh tay to lớn kia thì dư sức phá nát những vật chất cứng nhất trên thế giới hiện nay, nên nói chung đừng dại mà đụng vào Mega Metagross. Bộ chỉ số căn bản của Mega Metagross cũng thể hiện rất rõ sức mạnh đáng sợ của á thần này. Điều đáng giá nhất có lẽ là việc tốc độ căn bản đã tăng lên thành 110 và còn có thể cải thiện nhờ Rock Polish. Mega Metagross chắc chỉ cần setup tăng tốc độ trong một số trường hợp, chứ còn về khả năng tấn công và phòng thủ thì thôi, quá OP. Sở hữu thêm cả Ability Top Claws tăng 30% sức mạnh cho gần như mọi chiêu thức tấn công vật lý, thì hiếm có cái tên nào có thể trụ vững sau một pha ra đòn của Mega Metagross. Từ đó, chúng ta có cách xây dựng Mega Metagross không thể đơn giản hơn. Đa số đều là các chiêu thức tấn công. Bullet Punch có độ ưu tiên cùng với sự hỗ trợ của Top Claws và chỉ số attack cao, nên cũng là một chiêu thức rất đáng sợ. Còn lại thì như đã nói, Rock Polish trong một số trường hợp sẽ giúp Mega Metagross cải thiện tốc độ để outspeed hoàn toàn mọi đối thủ. Còn nếu các bạn thấy tốc độ của á thần này đủ dùng, thì có thể thay bằng một chiêu tấn công như Rock Slide hay Thunder Punch cũng được. Nói chung là Mega Metagross là một cái tên quá mạnh, sẵn sàng đóng vai trò là một sweeper hạng nặng trong mọi đội hình của người chơi. Và cuối cùng, chúng ta hãy cùng ngắm nhìn hình dạng shiny của gia đình nhà Pokemon Á thần của vùng đất Hoenn. Phải nói là đẹp hết nước chấm. Gia đình Metagross xứng đáng có tên trong danh sách những Pokemon có màu sắc shiny đẹp nhất từng được giới thiệu. Đại khái là cứ Metagross là auto đẹp các bạn à.
Và đó là số khám phá Pokédex lần này, tìm hiểu về gia đình Beldum, Metang và Metagross. Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ như thế nào về Pokemon Á Thần của thế hệ thứ 3 này? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!